Xin chào mọi người nha. Mình đang có ý tưởng build một con PC. Ý tưởng của mình là build con PC và lên cái tấm nhôm này nha. Cái tấm nhôm này mình sẽ làm cái vỏ thùng PC ấy. Đấy, cái miếng này là mình sẽ bắt linh kiện lên nha, men nguồn ổ cứng rồi lên. Còn cái miếng này á thì mình sẽ dùng làm cái đáy của cái thùng nha. Nó sẽ nằm ở đây. Nó sẽ nằm ở đây. Đó, sau đó mình bắt linh kiện vào đây rồi mình ốp mica phía bên này nhá. Ốp mica bốn phía và cái mặt này nhá. Rồi. Ở đây mình sử dụng mainboard là Gigabyte Z77M D3H nha. Con CPU là i7 3770 nha. RAM 4GB, RAM 8GB, 2 thanh 4GB. Và VGA là RX 470 4GB nha. Mình có đặt mua cái nguồn 1200W nhưng mà người ta chưa có giao tới nên tạm thời mình sẽ dùng cái nguồn này để mình quy hoạch nha. Đó. Cái main này đó mình sẽ dùng những con ốc này. Dùng những con ốc này để mình đôn nó lên nha. Nó như kiểu như này nè. Mình sẽ đôn cao cái main này lên để nó không chạm điện vào trong cái tấm nhôm này nha. Đó, như kiểu vậy đó. Rồi bắt đầu mình sẽ cho cái main lên, bắt ốc vào. Còn cái nút nguồn á thì mình sẽ sử dụng cái nút nguồn như thế này nha. Cái này là những cái nút mình tháo trong máy Nhật nha, mấy cái máy của Nhật á. Nó còn tiếng Nhật này. Mình chọn cái nút màu xanh, cái nút màu đỏ nha. Nó có cái nút mở lên như thế này, mở lên bật nguồn như kiểu là chiến đấu cơ triển khai tên lửa vậy đó, gạt lên cái mới bấm được. Cái này là cái nút này nó có cái đèn nha, thử mình xem nha. Đó, đèn sáng vậy đó, nhìn cũng đẹp. Rồi mình bắt đầu quy hoạch nha. Mình đã quy hoạch xong rồi nha các bạn nha. Ở đây mình sử dụng hai ổ cứng nha, một ổ SSD và ổ HDD. Con HDD này là 750GB nha, hàng của Hitachi. Còn con này mình sử dụng con Samsung 128GB. Hy vọng là cái này sau khi mình đôn lên nó sẽ không có cao hơn. Cũng còn một khoảng khá là cao đấy, tại vì cái nguồn này mình chăm cắm nó là chỉ lên bên trên như thế này, sợ nó vướng hơn. Rồi cái phe này thì mình sẽ khoét lỗ lên mica luôn nha, bỏ cái phe này đi, khoét lỗ lên mica khu vực này. Có lẽ mình nên dời cái này xuống một tí để nó có khoảng trống, sau này mình có thêm thiết bị ngoại vi vào đây cũng được, nó dễ. Rồi mình bắt đầu tiến hành nha.
Ok các bạn, tạm thời thì mình đã bắt được cái đáy của cái thùng và cái men vào rồi nhé. Đây, cắt ra như thế này thì không sợ bị chạm gì hết nha. Rồi, hôm nay mình làm tới đây thôi, ngày mai mình sẽ tiếp tục. Chào các bạn nha, thì hôm nay mình đã nhận được cái con nguồn 1200W của Rockwell đấy. Con này khá là nặng, chắc phải tầm 3 kg. Rồi người ta cho một nồi dây như thế này luôn. Con này thì thường người ta sẽ bắt những con ốc ở đầu này nhé, nhưng mà mình bắt con nhôm này mình dùng những cái miếng này. Dùng những cái miếng này bắt vào cái lỗ này luôn. Đấy, kiểu như thế này. Ok, mình đã bắt xong 4 cái đế này vào rồi. Bây giờ mình sẽ bắt nó vào đây. Mình sẽ bắt nó vào đây. Rồi sau đó mình sẽ bắt ổ cứng vào luôn. Cứng.
Ok, mình đã lắp xong rồi đây. Bây giờ mình sẽ thử điện, sau đó ok hết thì mình sẽ đo và cắt mica để ốp bên ngoài. Đây, mica mình đã mua 2 tấm đây. Này cũng là mica tháo máy Nhật nha các bạn nhé, rất tốt. Mica này tốt hơn hẳn cái mica bán ở Việt Nam mình. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cắp điện, sẽ đi dây và cắp điện.
Ok các bạn, mình đã thử rồi đây và nó đã lên cài Windows các thứ kiểm tra hết rồi, không có vấn đề gì hết. Bây giờ mình sẽ cắt mica nốt rồi. Mình đã đo và đã vẽ xong cái phần cắt mica nha các bạn nhé. Đây, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cắt nó. Two thousand years later. Mình đã cắt xong rồi nha. Đây. Mình sẽ dùng hai cái quạt sò này, quạt sò 12V này để tản nhiệt cho nguyên cái hệ thống trong thùng máy nha. Và sử dụng luôn bốn cái nút này để làm cái đế cho nó nha, 4 cái nút này. Tất cả 4 ốc. Bây giờ mình lắp quạt sò vào trong cái tấm này. Đây là các lỗ sẵn cho nó đây. Chỉ việc lắp vào thôi. Mình sẽ dùng những cái vòng này để mình chêm cái quạt lên nhé, quạt hơi thấp. Sau một hồi khi lắp thì mình đã lắp xong hai cái quạt rồi, nhìn cũng được, không đến nổi. Bây giờ chúng ta sẽ lắp nó vào trong thùng máy nhé.
mình đã lắp thử vào đây. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành bắt ốc để cố định những vị trí như này nha, những vị trí như này đây, và những vị trí như này nữa. Những con này mình mới có bắt tạm thôi. Mình đã lắp hết ốc rồi nha các bạn nha. Đây mình không có đủ cái loại ốc này nên mình chỉ lắp tạm vậy thôi. Mình sẽ đi tìm thêm ốc cho những cái vị trí đó. Đây là nút nguồn và nút reset của mình nha. Đây. Đây, cậu tặng cái nút nguồn ở đây để mình thử. Ngày mai mình sẽ đi tìm ốc và mình đấu dây ra mấy cái này luôn, quạt rồi luôn. Nói chung cơ bản là sắp xong rồi đấy. Bây giờ mình sẽ tiến hành đấu dây cho quạt như đèn đốn các kiểu nha. Mình sẽ dùng hai sợi cáp quang này để làm đèn cho HDD và đèn nguồn nha. Đây, hai sợi này nó rất là hay các bạn nha. Đó, khi có ánh sáng chiếu vào đầu này đầu kia nó sẽ sáng lên nha. Đó, mình sẽ lắp vào cái đèn rồi mình cho ra ngoài thì nó sẽ sáng theo cái đèn đó ha. Rồi đây mình sẽ dùng những cái rắc như này để mình cắm cho quạt. Cắm vào chú. Mình sẽ hàn nó vào đây để lấy nguồn 12V cho quạt nhé. Ôi trời ơi, quẹt mình hết ga rồi. Rồi mình vừa phải đi bật bếp ga nó hơi này. Đó.
chân mình nhé, hai chân này cho quạt, một chân này cho cái đèn của nút nguồn và nút reset nhé. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And Ok, mình đã lắp xong hết rồi nhé các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ mở nguồn thử nha. Ôi trời ơi, sao cái quạt này kêu to thế? Nó thổi mạnh quá, gió ra cái miệng nó kêu, mình che lại nó không kêu nữa. Chắc mình phải lấy nguồn 5V cho nó rồi, nguồn 2V nó chạy nhanh quá, nó kêu. Bạn thấy cái đèn cắt quang của mình vui không? Nó phải bị không? Đây, nó vào đây. Nha, cấu hình mình đang sử dụng đây là i7-3770 nha, RAM 16GB và card của họ là RX 470 nha, 4GB. Ok, để mình đồng ý nguồn 5V cho cái quạt rồi mình sẽ thử lại nha các bạn nhé. Chào các bạn nhé. Thì vì nó kêu cái quạt mình nó kêu to quá, thế là mình quyết định mình gắn cho nó bộ điều tốc đây.
Đây, tốc độ ban đầu của nó đây bạn nhé, nó kêu rất là to, mình giảm lại. Đấy. Bây giờ thì chỉ còn nghe tiếng kêu của cái quạt nguồn này thôi nhé, còn cái quạt này không còn kêu nữa nhé, còn chạy bình thường mà, thôi gió rất là mát nhé. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu mình test game nhé. Mình có tải thử Liên Minh Huyền Thoại nè, ARK này, với cả Call of Duty nhé, rất là nhiều phiên bản đây. Mình có tải thử cả VGA 5 nhưng mà nó bị lỗi miếng rồi nên thôi mình không tải nữa. Cái trò ARK rất là nặng nha bạn nhé, cái ổ cứng này của mình là 400GB mà mình chứa mỗi một mình trò này thôi mà nó chỉ còn 180GB thôi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu test nhé. Chúng ta sẽ test với full max trước các bạn nhé. Hiện tại FPS nó đang dao động ở mức 70 77 78 nhé, thấp nhất là 77, cao nhất 82 nhé. Nhiệt độ thì nó đang ở mức 73 độ C. Bây giờ mình sẽ thử mình tăng cái quạt này lên cho nó chạy tốc độ tối đa xem nhiệt độ nó có giảm được bao nhiêu không nhé các bạn nhé. Ok, sau khi mình tăng cái quạt nó lên đang chạy tốc độ tối đa nhé, đang kêu rất là to đây. Thì nhiệt độ của mình đã giảm xuống còn 71 độ nhé. Tức là nó giảm được 2 độ so với lúc nãy. 2 độ thì không có đáng kể gì hết. Nên thôi mình vẫn sẽ để cho nó chạy chậm nhé các bạn. Hiện tại mình đang thử với game Liên Minh Huyền Thoại nha. Cái này mình đang đỡ rất là cao nhé, cao nhất rồi nhé. Hiện tại FPS của mình đang là 240, dao động ở mức 235 240 nhé. Rồi ok, mình sẽ chơi hết trận đấu này. Mình không thể thoát ngang này các bạn, chịu mình chết. Bây giờ mình đang chuyển qua game ARK nhé các bạn nhé. Mình đang đợi cài đặt ở đây là mình đang đợi cài đặt mức 2 nhé, một số cái thì để edit nhé. Mình không cài đặt lên edit nhé, tại vì cái trò này cài edit thì nó lag nữa đâu. Hiện tại ở đây FPS của mình đang ở mức 60 nhé. CPU nó lên tới 72 độ C luôn, ở GPU lên 72 độ C luôn các bạn. Trò này đồ họa rất đẹp nhé. FPS bây giờ nó lại xuống 4 mấy rồi. Mình lỡ dạ nhảy xuống con chim này. Ok, chào các bạn nhé. Thì lúc nãy mình lỡ mình nhảy khỏi con chim. Bây giờ mình đang ở dưới đất rồi. Mình gọi mãi chim mình nó không xuống. Bây giờ mình phải về nhà lấy con chim khác rồi. Này, cho mình xem đồ họa của trò này rất là đẹp nhé. Phiên bản PC á các bạn nhé, trò này nó còn có phiên bản dành cho mobile nữa. Thì trước giờ mình chơi phiên bản mobile thôi, chưa có chơi phiên bản PC nên mình chưa biết cách làm sao để gọi con chim nó xuống. Nó đang bay lơ lửng trên trời kìa. Đây, chim mình đây. Gọi mãi nó không xuống. Bình thường á, trên mobile mình dùng ống nhòm mình gọi nó sẽ xuống nhé. Đồ họa rất là đẹp này. Mình đang chơi bản đồ Ragnarok nha. Nếu bạn nào mà muốn chơi trò này trên Mobi thì có thể tham gia vào server của mình nhé. Mình hiện là một trong những admin của server.
Rồi của mình tên là VNFBA nhé. Bạn nào muốn chơi thì liên hệ mình sẽ hướng dẫn cách vào chơi. Trên mobile thì nó không được đẹp như ở đây, nhưng mà chơi cũng rất là ổn các bạn nhé. Ôi bị hỏng đồ rồi. Chào các bạn nha, mình đang ở trong game Call of Duty. Đây là phiên bản Modern Warfare 3 nhé. Hiện tại thì mình đang để cài đặt là tất cả đều ở mức cao nhất nhé. FPS của mình hiện đang dao động ở mức 40 nha. CPU, GPU thì chỉ hoạt động ở mức có 50% thôi, chưa đến 50%, mà không hiểu sao game này nó giới hạn ở mức này thôi, nó không cho lên nữa nhé. Chắc là tại vì nó ra lâu rồi nên nó chỉ được như vậy thôi, nhưng mà đồ họa nó còn rất đẹp nhé. Mình chơi hơi gà nhé các bạn. Ồ, khá là đau đó. Cái game này rất là hay nha, các bạn bị thương nấp vào hồi là nó tự động đầy máu này nha. Súng này mắc cười quá. Ồ, mình đã chết rồi. Rồi, nói chung thì mình thấy như thế này cũng là khá là ok rồi các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu thấy hay thì hãy cho mình một like nhé, và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin cảm ơn.